Sửa ô tô nói thật với các cháu, cái nghề rất là lem nhem. Thôi thì mỗi thế gian mỗi người mỗi nghề. Chú Tần Nguyễn nói như vậy thì cái xã hội nghề nghiệp nó nhiều lắm. Nhưng mà sửa ô tô cuối cùng chỉ là kiểu vạn, cuộc đời nó không khá lên được đâu con. Mà cái cuộc đời đấy, chú ngày xưa làm nghề cơ khí hôi hám chú biết rồi. Chú nói thật lòng với con, nó có rất nhiều nghề để làm, không việc gì phải làm cái nghề đấy. Còn ai ta chọn đời của chú đây này 30 năm làm nghề cơ khí. Tôi nói các bạn là tắm không hết mùi hôi. Làm cái nghề nào thì làm, đằng nào đi kiếm cơm, kiếm cái nghề thơm tho mà làm. Cái nghề sửa ô tô ấy, cả đời của chú ấy, mẹ tối về rửa làm sao cái móng chân móng tay nó đen thùi lùi, người toàn dầu nhớt, trong hơi toàn mùi dầu nhớt không ạ. Chọn người khác mà làm. Đã lên đây mà xem được TikTok và comment là hơn người rồi. Cho nên là chú khuyên vậy đấy, chú rất chân thành với các con đấy. Ai ta làm thì kệ làm thôi. Nhưng